Lời tâm sự về kịch Nụ Hôn Muối. Thả Thái tháng 4 2012. Những năm đầu thập niên 90, tôi muốn làm ca sĩ. Đi thi hát cũng vài lần. Có lần giả gái thi ở vũ trường Ritz, lấy tên là Forest T. Không thắng giải nhưng cũng vui và được đăng báo. Kịch này phát xuất từ một giấc mơ có thật. Giấc mơ có thật của tôi. Hồi đó tôi có crush với một bạn gay Quang Tuấn. Và tôi nằm mơ thấy mình hôn anh ta, nhưng không biết sao nụ hôn lại mặn như muối. Rồi tôi viết kịch, bạn bè rủ nhau đóng kịch. Tôi đóng vai Mai và Quang Tuấn vai Tiến. Lúc rehearsal không hiểu sao Tuấn hôn tôi thiệt. Ngay cả cảnh khiêu vũ tôi viết trong kịch cũng xảy ra giữa chúng tôi lúc tôi giả gái dự party. Đúng là mơ thực lẫn lộn. Tôi không còn giữ liên lạc với anh, nhưng đây là website văn chương của Tuấn tôi tình cờ xem. Kịch Nụ Hôn Muối tôi xin mến tặng Từ Tâm, người bạn sớm qua đời. Từ Tâm rất thích nhân vật Tiến và tôi nghĩ cá tính của anh có nét của Tiến. Tang lễ của anh tôi không giữ, xin anh xem đây như một tạ lỗi. Cảm ơn anh đã rất dễ thương đối với tôi. Bài viết của báo Chí Linh 25 tháng 3 1993 lúc tôi giả gái thi hát. Người là nam hay nữ? Sau đây chúng tôi xin giới thiệu thí sinh Foresty với nhạc bản Ngăn Cách của Y Vân. MC Việt Thảo vừa dứt lời sân khấu rực sáng với một nhan sắc kiêu diễm. Foresty cúi đầu e ấp chào khán thính giả, đến khi Foresty cất giọng hát. Phía dưới mọi người ngỡ ngàng, không khí vũ trường bỗng sôi động hẳn lên. Có tiếng nói, sao mà giống Thúy Nga tóc thề quá vậy? Ở một góc khác vang lên, giọng hát đàn ông các bạn ơi. Mà thật vậy, rõ ràng đây là một giọng ca nam hơi yếu dương tính. Thỉnh thoảng tiếng hát này lạc giọng sang phần nữ tính. Cứ như thế vũ trường ồn ào lời phê phán. Foresty mặc áo đầm bông màu sặc sỡ, mặt hoa da phấn, môi hồng, để lộ nguyên chiếc cổ trắng màu bông bưởi. Foresty cười duyên dáng với cánh tay vung yểu điệu. Người thí sinh tha thước trong dáng đi ẻo lả, mắt liếc đa tình. Tài đào bồng, ống ánh màu thủy tinh. Cuối cùng Foresty được chấm 12 điểm rưỡi, số điểm tương đối không cao. Vì nếu bỏ qua phần nhan sắc, dáng điệu thì giọng ca này đi ngang giữa các giọng ca căn bản, nghĩa là không lọt được vào trọn vẹn 6 tầng của soprano, contralto, alto nữ hoặc baritone, bass, tenor, nam. Và khi MC Việt Thảo hỏi em là nam hay nữ, Foresty bẽn lẽn trả lời, không biết nữa. Tôi đúng rồi, hỡi người yêu bán nam bán nữ của ta ơi. Ca sĩ Tuấn Anh đứng gần đó nở một nụ cười đầy ý nghĩa. Foresty là một người say mê âm nhạc tột cùng. Cô cậu này tham dự nhiều cuộc thi tuyển lựa ca sĩ, nhưng chưa lần nào được may mắn đoạt giải. Với Foresty, em chỉ cần được trình diễn trước đám đông là vui lắm rồi. Tên trong ID là Tạ Thái. Nhan sắc Foresty rất dễ làm suy tình những đấng nam nhi nóng nảy muốn được yêu. Có người nói Tạ Thái là con trai của thi sĩ Tạ Ký, người thơ đất Quảng Lỗi Lạc, với tập thơ Sầu Ở Lại đoạt giải nhất thi ca toàn quốc Việt Nam trước 75. Foresty chưa phải là giọng hát hay với nhạc phẩm Ngăn Cách. Tuy nhiên, cái dáng dấp và lối biểu diễn đã làm nhiều người quan tâm, thích thú. Biết chăng nỗi lòng có vì yêu muốn chọn trái tim đam mê nào ngày ngần lúc ta thề thương yêu dài mãi sâu mà sâu muộn đau buồn khi ngày mai này mình xa cách thì xin sẽ có đêm này chỉ có đêm này rộng mãi sau không gặp lại chỉ có đêm này chưa đắn đo ngại ngần chi
ta có đêm này, chỉ có đêm này yêu nhau cho thời gian lưu lại. Chỉ có đêm này mình nhắc đến khi biệt ly. Trời sẽ sáng mai đây tình yêu rồi tan biến, sông vẫn nổi đều thắm lặng. Có chăng là mình biết nắm giữ lấy cuộc đời, thì đừng than trách nhau làm gì khi có đêm này người hơn. So right on the line, I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is I really, really don't have the time. Got one night only, that's all I have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, one night only, come on baby, come on. One night only, only have till dawn. In the morning this feeling will be gone, it has no chance going on. Something so right has got no chance to live, so let's forget about chances, this one night I will give. One night only, one night only, oh my, sao không gặp lại. One night only, chỉ đắn đo ngại ngần chi. One night only, one night only, yêu nhau cho thời gian dừng lại. One night only, nhất đến khi biệt ly. One night only, one night.